Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Thì hôm nay mình chia sẻ với các bạn cái cách sử dụng camera cũ các bạn. Camera các bạn là ít sử dụng á, cũ quá rồi, mình nâng cấp rồi. Thì mình sẽ sử dụng camera kết hợp với lại cái cây đèn hồng ngoại T18 Astermit này. Khá là thú vị đây. Rồi, bây giờ là mình sẽ bắt đầu luôn nha. Các bạn chờ một chút. Cái cam tròn này thì nó cũng dễ tháo thôi, nó có 3 cái ốc. Chúng ta tháo hết ra là các bạn sẽ vào được cái cam. Mình tháo hết ra để mình bỏ cái led hồng ngoại ra các bạn, cho nó đỡ tốn pin. Vì mình sử dụng đèn pin rồi, các bạn để yên cũng được, thì nó hao pin một chút thôi, không sao cả. Mình nhấc cái tấm này lên. Đó, mình nhấc cái này lên, bỏ luôn cái hồng ngoại này ra, tiện test. Đấy, thế là xong. Bây giờ chúng ta chỉ dùng hồng ngoại của đèn thôi. Vậy là xong rồi, em thấy không, rất là nhanh. Tất nhiên thì mỗi cái cam đấy thì cái ống kính thì nó khác nhau các bạn. Các bạn thấy không? Cái ống kính này nó sẽ khác nhau, bởi vậy nên là mình sẽ thử luôn hai chiếc để xem cái nào nó ngon hơn. Đó, chuột bạch phải thử hai cái xem cam nào ngon thì mình sẽ xài cái cam đó. Đặt hết. Đấy, nguyên zin này các bạn, còn nguyên tem này. Đây. Các bạn có thể sử dụng bất kỳ loại camera nào mình có. Tuy vậy thì mình xin lưu ý với các bạn, để cho cái công việc nó dễ dàng nhất, nhanh gọn, thuận tiện, thì các bạn sẽ tránh giúp mình những cái camera như sau. Đó. Đây, những chiếc camera TVI thì các bạn cũng nên tránh nó ra, không sử dụng nha. Tiếp theo là camera IP. Đó, camera IP thì có cái chân như này này, các bạn cũng tránh nó ra. Những chiếc camera lùi của ô tô các bạn cũng có thể sử dụng được, bởi vì nó là camera analog, nó sẽ rất dễ dàng để kết nối với màn hình. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ phải cần cái nguồn điện để cấp cho nó. Ở đây thì mình có cái pack pin là 12V, 3 quả là 12V. Đó, các bạn sẽ cấp nguồn này. Đây, chúng ta cấp nguồn cho camera. Sau đó thì các bạn sẽ cần một cái sợi dây AV và một cái đầu chuyển để kết nối vào với lại màn hình. Đây, chúng ta sẽ kết nối như thế này. Đó. Đó, đầu còn lại các bạn cắm vào màn hình. Vậy là xong, khá là đơn giản. Nếu như các bạn không có cái đầu chuyển đó thì các bạn sẽ phải cắt dây ở đây để chúng ta nối vào cái sợi dây AV. Nó sẽ hơi phức tạp một chút, nhưng mà cũng không thành vấn đề, đúng không? Đó, các bạn nên mua cái đầu chuyển như thế này này, nó sẽ tiện hơn rất là nhiều. Rồi, cảm ơn các bạn. Thì hy vọng qua cái clip này các bạn sẽ có những cái giây phút vui vẻ với chiếc đèn pin của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.